Hồ Văn Cường luống cuống quên lời khi hát xong ca, Ngọc Sơn có cách xử lý khiến khán giả vỡ òa. Mới đây một tài khoản TikTok chuyên làm nghề về giải trí đã chia sẻ khoảnh khắc Ngọc Sơn và Hồ Văn Cường song ca trên sân khấu. Đoạn clip với tiêu đề Cường quên lời, bác xử lý chuyên nghiệp, hai bác cháu đẩy bài hát lên tuyệt đỉnh được cư dân mạng lan truyền nhanh chóng. Tính đến hiện tại đã thu hút hàng ngàn bình luận. Ngọc Sơn và Hồ Văn Cường trước đó đã có nhiều khoảnh khắc cầm mic ngẫu hứng tại nhà bầu Thụy. Được biết, vào ngày 31 tháng 12 vừa qua, Ngọc Sơn và Hồ Văn Cường được mời tới biểu diễn tại sự kiện tổng kết năm 2021 của công ty cổ phần Thái Học, được tổ chức tại khách sạn Ninh Bình. Bài hát Lòng Mẹ Hai của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng hát gốc được cả hai trình diễn ấn tượng với chất giọng miền Tây trầm ấm quen thuộc. Thế nhưng việc Hồ Văn Cường vô tình quên lời ngay từ đoạn mở đầu bài hát đã khiến Ngọc Sơn phải gánh thêm vài câu đầu. Ngọc Sơn được khán giả dành những lời khen không ngớt cho màn xử lý đỉnh cao khi đã vào nhịp cực nhanh để thế giọng Hồ Văn Cường tiếp tục màn biểu diễn. Sau đó Ngọc Sơn đã ra dấu để Hồ Văn Cường hát tiếp, kết thúc màn song ca đỉnh cao của hai thầy trò. Không chỉ khen ngợi Ngọc Sơn, người hâm mộ cũng ủng hộ và động viên tài năng trẻ của Hồ Văn Cường khi Cường vừa trải qua khoảng thời gian không mấy suôn sẻ. Thời gian qua con đã stress rất nhiều, nay có được như thế là quá nghị lực rồi, cố lên con nhé. Chú Ngọc Sơn thấy Cường tội nghiệp, không nỡ nhìn một mầm xanh bị mất ni nên cố gắng uốn nắn em nó, hy vọng dẹp bỏ thị phi, phục vụ khán giả. Chú Ngọc Sơn vẫn là đỉnh nhất, công nhận cái thời Ngọc Sơn chẳng ai qua nổi chú ấy cả. Được biết, sau những ồn ào về tiền bạc, đặc biệt là sự ra đi của người mẹ nuôi Phi Nhung, Hồ Văn Cường phải trải qua những áp lực không hề nhỏ. Tuy nhiên sau đó, công ty quản lý của Hồ Văn Cường xác nhận Cường sẽ được bầu Thụy nâng đỡ trong sự nghiệp ca hát lẫn cuộc sống, cùng với sự hỗ trợ chuyên môn từ thầy Ngọc Sơn. Hứa hẹn Hồ Văn Cường sẽ có sự trở lại đầy mạnh mẽ trên con đường âm nhạc.